Các loại máy gia công cơ khí CNC phổ biến nhất hiện nay, gia công CNC giúp thực hiện được nhiều hoạt động chế tạo chính xác mà trước đây khó khăn. Có nhiều loại máy CNC, mỗi loại có cấu tạo, nguyên lý hoạt động và ứng dụng khác nhau. Đầu tiên là máy tiện CNC, có số trục ít hơn máy phai, kích thước nhỏ gọn, vận hành nhờ chương trình máy tính điều khiển chuyển động, phổ biến vì khả năng gia công nhanh và chính xác. Người vận hành không cần tay nghề quá cao. Thứ hai là máy phai CNC. Đây là một trong những máy CNC phổ biến nhất, có từ 3 đến 5 trục, dùng để khoan, cắt, tạo rãnh, sản xuất bánh răng. Các công cụ cắt được điều khiển tự động theo chương trình lập trình sẵn. Tiếp đó là máy khoan CNC, dùng để sản xuất hàng loạt, khoan nhiều lỗ nhanh chóng. Tối ưu hiệu suất bằng cách giảm số lần thay đổi mũi khoan, có thể khoan, gia công lỗ với nhiều đường kính khác nhau. Thứ tư là máy cắt laser CNC, cắt vật liệu cứng bằng tia laser, thường là CO2, độ chính xác rất cao, đường cắt sạch, sắc nét, phù hợp cho vật liệu kim loại mỏng và phi kim. Máy cắt plasma CNC, cắt vật liệu dẫn điện bằng tia plasma nhiệt độ cao, hiệu quả với vật liệu dày như thép, nhôm, công suất cao, ứng dụng nhiều trong công nghiệp nặng. Cuối cùng là máy CNC 5 trục, bao gồm 3 trục cơ bản X, Y, Y và thêm 2 trục xoay A, B, cho phép gia công các chi tiết 3D phức tạp và điêu khắc tinh xảo, tăng độ linh hoạt và rút ngắn thời gian gia công.